bạn biết đóng gói bưng bỏ vô, đóng lại ha, nặng nề gì đâu cần phải suy nghĩ. Nhưng mà đến cái ngày trước khi mình đi làm, một ngày nó đau đớn lắm, nó không phải nói sao bạn, đau đớn dã man luôn. Hi, chào các bạn. Trong video trước thì Ngân có nói là sẽ góp nhặt những cái kiến thức về Thụy Sĩ để chia sẻ với các bạn nhiều hơn, để những ai mà quan tâm về Thụy Sĩ, có kế hoạch qua Thụy Sĩ sinh sống, hoặc là có kế hoạch qua du học hoặc là du lịch, thì cũng sẽ có những cái kiến thức mà các bạn góp nhặt được, hoặc là chỉ là mở rộng những cái hiểu biết về một cái đất nước Thụy Sĩ nó như thế nào so với đất nước Việt Nam của mình thôi. Thì ngày hôm nay á, Ngân muốn chia sẻ với các bạn là qua Thụy Sĩ làm gì để sống và kiếm việc ở Thụy Sĩ nó như thế nào. Đầu tiên thì Ngân muốn nói về bản thân Ngân khi mà quyết định đi qua Thụy Sĩ. Thực sự là đó là một quyết định rất là khó khăn các bạn. Tại vì khi Ngân ở Việt Nam, sống ở thành phố Hồ Chí Minh á, thì Ngân đã có một công việc ổn định và làm việc văn phòng. Hồi giờ làm việc văn phòng không không có làm việc chân tay. Và thu nhập ở Việt Nam của Ngân thì Ngân tạm gọi nó cũng khá cao. Mọi thứ nó đã ổn định hết rồi, từ công việc, chức vụ, nhà cửa, gia đình, bạn bè. Lúc mà quyết định đi qua Thụy Sĩ là mình không còn 18 đôi mươi trẻ nữa. Mình đã già rồi. Mình đã qua cái tuổi học hành để mà kiếm bằng cấp ở một đất nước như là Thụy Sĩ để mà kiếm việc làm rồi. Nên là mình rất là lo lắng luôn các bạn. Nhưng mà vì đã cưới chồng rồi mà chồng Ngân không có về Việt Nam được. Về Việt Nam cũng khó kiếm việc lắm. Nên đó là mà điều kiện kinh tế ở Việt Nam mình, mức sống ở Việt Nam mình thì thực sự là nó không thể nào bằng Thụy Sĩ. Nên là anh nói Ngân qua bên này đi. Lúc đó thì trong đầu Ngân vẫn chưa có hình dung được là những cái khó khăn nó đến mức độ nào các bạn. Đến khi mà qua bên này rồi á, Ngân vẫn kỳ vọng lắm về cái trình độ của mình, về cái bằng cấp của mình, về cái kinh nghiệm của mình và cái khả năng tiếng Anh của mình đủ để có thể đi làm. Thì cái năm đầu đó Ngân nộp hồ sơ rất là nhiều công ty ở tại bên này. Thì Ngân nộp hồ sơ và đều bị từ chối hết. Thì Ngân có những người bạn hàng xóm của Ngân, thì bạn đó cũng có cơ hội được việc làm. Bạn nói Ngân là kiên trì lên, bên này không phải nộp 10, 20 cái hồ sơ mà phải nộp 200, 300, 400 hồ sơ thì may ra là sẽ có một cái công ty nó cần mình, cần một cái người mà không biết tiếng Đức. Tại vì khu vực của Ngân nói tiếng Đức, mà các bạn biết là ở Thụy Sĩ nói 4 thứ tiếng nha: tiếng Đức, tiếng tiếng Ý, tiếng Pháp và tiếng Romani, tiếng đó Romanish á. Thì Ngân không có biết một trong 4 thứ tiếng đó của Thụy Sĩ. Đối với những người mà có thể đi làm việc chân tay liền á, thì cũng không phải dễ xin việc tại Thụy Sĩ như là ở Mỹ, Canada hay Úc hay những cái nước khác. Ở Thụy Sĩ rất là khó xin việc. Nếu như mà không biết ngôn ngữ, đi rửa chén thôi cũng phải biết ngôn ngữ bên này nữa các bạn. Tuy nhiên ở Thụy Sĩ, nếu như mà không biết tiếng là một điều khó rồi. Cái khó thứ hai nữa là ở Thụy Sĩ á, họ đòi hỏi bằng cấp rất là cao, mà phải là bằng cấp của Thụy Sĩ các bạn. Bằng cấp của những nước khác, những cái nước mà đất nước phát triển như Mỹ hay là châu Âu á, Thụy Sĩ họ còn phải xem xét rất là cặn kẽ nữa, huống chi là bằng cấp của Việt Nam mình. Hầu như là bằng cấp của châu Á đối với Thụy Sĩ là con số 0 đó các bạn. Chỉ có trường hợp đối với những cái ngành nghề mà nó rất hiếm người và bạn rất có kinh nghiệm, và lúc đó thì nó sẽ tuyển cái người gọi là cực kỳ giỏi, chất xám rất kinh khủng thì mới có cơ hội làm việc. Còn mà những ngành nghề bình thường thì không dễ dàng để có việc. Tuy nhiên thì Ngân cũng có may mắn nha các bạn. Ngân cũng có may mắn được đi làm. Cái công việc đầu tiên mà Ngân xin được làm đó là làm thu ngân cho một nhà hàng. Nói là một nhà hàng cũng không phải, đó làm thu ngân cho một quán pizza tại một cái trung tâm ẩm thực. Thì đó, cái việc làm đầu tiên đó cho Ngân biết nó rất khó khăn khi mà Ngân không nói được tiếng Đức. Đặt bánh á, thì có rất nhiều nguyên liệu để mà nói chuyện. Thì những nguyên liệu đó nếu như nói tiếng Anh á, thì Ngân sẽ hiểu.
Nhưng mà có những người họ không nói được tiếng Anh, họ chỉ nói được tiếng Đức thôi. Và là Ngân đặt sai bánh, hoặc là Ngân làm rất là chậm vì Ngân phải hỏi những cái người khác đó là cái gì, hoặc Ngân phải tra điện thoại. Thì sau đó cái cơ hội đến, Ngân xin được một công việc ngắn hạn, làm việc cho một trường học của Thụy Sĩ. Thì công việc đó nó chỉ cần yêu cầu Ngân nói tiếng Anh thôi. Nhưng mà khi đi làm rồi, Ngân mới phát hiện ra là cái cô giáo chủ nhiệm giao tiếp với học sinh á, là tiếng Đức Ngân không hiểu gì hết, và cô phải dịch lại cho mình. Và các em học sinh á, thì các em bên đây hầu như cũng đều biết nói tiếng Anh, nhưng mà với trình độ của các em á, các em cũng nói tạm những vài ý chính thôi. Nên là công việc nó cũng không thể nào mà nó tốt đẹp lên được nếu như mà chỉ có tiếng Anh không. Nó rất là khó nha các bạn. Đó là Ngân kể 1 năm trước nha, trước khi Ngân quyết định Ngân thực sự phải học tiếng Đức. Thì Ngân tiếp tục tìm việc tiếp, không dừng lại ở đó. Các bạn biết Ngân làm gì không? Ok, giờ bỏ những công việc mà tri thức ra đi. Thu ngân thì tính tiền ha, chưa đến tay chân nha các bạn. Tính tiền rồi order rồi vậy thôi ha. Rồi đến công việc giáo viên thì cũng chưa tay chân nha các bạn. Khó quá. Ngân quyết định đi làm công việc tay chân, nhưng mà không phải nặng nề quá. Công việc gói hàng cho một công ty về thuốc động vật. Thì ở bên này á, họ sẽ kiểm tra cái năng lực của bạn. Thì Ngân chưa có làm việc tay chân nặng nề bao giờ hết, nên là Ngân cái ngày thử việc đầu tiên á, Ngân đi làm và Ngân làm rất tốt, Ngân làm rất nhanh, Ngân tiếp thu rất nhanh cái lời nói của anh giám đốc và cái người hướng dẫn. Họ nói chuyện, tức là anh giám đốc điều hành và cái anh hướng dẫn đó ngồi đánh giá về cái năng lực của Ngân sau một ngày nha các bạn. Đi làm thử 1 ngày, đánh giá năng lực của Ngân sau 1 ngày đóng gói hàng hóa thì đánh giá tốt, và họ bắt đầu offer cho Ngân cái công việc đó, cái mức lương. Nói đến mức lương thì bữa sau Ngân sẽ nói rõ hơn cái mức lương tại Thụy Sĩ cho các bạn nghe. Các bạn nhớ theo dõi nha. 1 ngày làm ở Thụy Sĩ thì mua được bao nhiêu tô phở, tô bún bò, có thể đi ăn nhà hàng được hay không ở Việt Nam thì lần sau mình sẽ nói. Và cái mức thu nhập 1 tháng ở Thụy Sĩ nó như thế nào, có đủ sống không, làm giàu được không, bữa sau Ngân sẽ nói nhiều hơn với các bạn nha. Còn bây giờ thì Ngân nói tiếp cái công việc mà Ngân đã được nhận làm. Ngân đi làm mà lúc đó thì họ chỉ nhận Ngân làm là 2 ngày trên tuần, 2 đến 3 ngày trên tuần thôi. Thì họ nói là Ngân nên học tiếng Đức để Ngân giao tiếp, tại vì trong công ty có cái chị kế toán thì Ngân sẽ làm việc với chị rất là thường xuyên, mà chị đó nói tiếng Anh không có giỏi, nên Ngân bắt buộc phải học tiếng Đức. Thì Ngân đồng ý, Ngân nói Ngân đang học thì sẽ không có sao, Ngân sẽ nỗ lực. Và họ cho Ngân công việc đó, cho Ngân một mức lương, cho Ngân những cái quyền lợi hè rồi tất tần tật luôn các bạn. Và Ngân rất là vui. Họ hẹn là thứ Tư tuần sau đi làm. Vui quá, giờ thông báo hết bạn bè, gia đình, chồng rồi các kiểu luôn. Mừng quá, mình đã có việc rồi. Mặc dù đó là công việc tay chân đầu tiên của Ngân. Bạn biết đóng gói, bưng bỏ vô, đóng lại ha, nặng nề gì đâu, cần phải suy nghĩ. Nhưng mà đến cái ngày trước khi mình đi làm, 1 ngày nó đau đớn lắm. Nó không phải nói sao bạn, đau đớn dã man luôn. Mình gọi điện để mình hỏi cái chỗ bãi xe, đậu xe, hay mình để coi mình nhớ là mình muốn hỏi cái gì đó ha. Cái đó nó buồn quá nên không có nhớ được chi tiết các bạn. Cái nào vui mình mới nhớ nhiều hơn. Tóm lại là mình gọi điện thì người ta không bắt máy. Mình nói ủa sao kỳ vậy ta, sao không ai bắt máy mình ha. Mình gọi luôn cho cái số anh giám đốc luôn, cũng bắt máy. Mình nói chắc là bây giờ nhiều hàng quá, không ai bắt máy của mình hết. Mình chờ cái đến 5 giờ mình nhận được một cái thư các bạn từ chối mình vì có một cái ứng cử viên sáng giá hơn. Trời, nó buồn dã man. Một cái hy vọng là mình có thể đi làm tại Thụy Sĩ đó thì nó dập tắt luôn rồi. Đó, mình đã mất công việc coi như là nắm trong bàn tay luôn, 1 ngày trước khi đi làm thôi. Nên là từ ngày hôm đó là mình quyết định là mình học tiếng Đức. Mình học ngôn ngữ bên này ở
ở Thụy Sĩ có 4 ngôn ngữ, ở vùng nào thì các bạn học ngôn ngữ của vùng đó. Lời khuyên của Tròn Ngân, lời khuyên của những người Thụy Sĩ bên này thì họ nói nếu như mà Ngân nói được tiếng Đức ở cái vùng của Ngân sống thì cái khả năng có việc nó là 99% luôn các bạn. Nên nó là nếu mà đối với những ai đang có ý định qua Thụy Sĩ sinh sống thì nếu bạn có thời gian đang ở Việt Nam hãy học cái ngôn ngữ tiếng Đức hay tiếng Pháp hay là tiếng Ý ở Việt Nam mình trước, và đến khi qua bên này rồi thì hãy tập trung vào cái việc học đầu tiên. Nên nó là các bạn sẽ có những người có ý kiến này, có ý kiến kia, thì đây là những cái điều mà từ những cái kinh nghiệm của Ngân từ những ngày mới qua cho đến bây giờ Ngân chia sẻ đến các bạn. Và trong các tập tiếp theo thì Ngân sẽ tiếp tục tìm hiểu và chia sẻ nhiều hơn từ những cái kinh nghiệm trải nghiệm của mình về đất nước Thụy Sĩ cho các bạn. Các bạn nhớ đăng ký, bấm chuông để nhận được những cái video mới nhất, chia sẻ mới nhất của Ngân nha các bạn. Chúc các bạn một buổi tối vui vẻ nè. Chào.